Và vẫn tiếp tục series livestream của mình. Thì trong video mới nhất thì CEO Nguyễn Phương Hằng của Đại Nam có chia sẻ một loạt các cái tin tức động trời liên quan đến showbiz Việt Nam. Và cái series một mình chống lại cả showbiz này của CEO Nguyễn Phương Hằng đã được rất nhiều khán giả quan tâm. Và hôm nay chúng ta hãy điểm qua một số nhân vật chính được CEO Nguyễn Phương Hằng nhắc tới trong đoạn livestream mới nhất của mình xem như thế nào. Và tiếp tục mình sẽ sử dụng video livestream trên kênh của Trường Đua Đại Nam, một kênh có 193 người đăng ký, kênh của hệ thống CEO Nguyễn Phương Hằng. Hãy chúng ta cùng xem bà Hằng nói gì về showbiz tiếp tục. Rất nhiều điều lý thú ở đây. Tôi bao với quý vị luôn. Nếu không đúng á ha, nếu không phải ha, mắc đền gì tôi cũng đền hết. Tôi lấy hết danh dự tôi ra tôi chơi luôn. Tại tôi không có dính vô vụ này, tôi dính vô vụ thằng Lăng Băm đó. Cho nên nó nhiều khi á, cuộc đời á, nó khó nói lắm. Không biết là nghiệp quật tôi hay nghiệp quật Hoài Linh nữa. Nhưng mà nói gì thì nói, chúng ta đã mất niềm tin rồi. Bây giờ cái còn lại là cái mà cộng đồng mạng đã đóng góp cho Hoài Linh á. Cái niềm tin còn hay mất. Và xử sự như thế nào thì chúng ta theo như tôi á thì nên mời luật sư tham khảo. Vì tiền nào cũng là tiền mồ hôi nước mắt hết. Mà cái tiền mà muốn mang đến cho người ta một gói, nắm khi đói một gói khi no, nó quan trọng lắm quý vị ơi. Chứ không phải là mình như vậy rồi đợi tới giờ này mình im luôn. Rồi khi bươi ra bắt đầu mình thể hiện là mình sẽ đi. Và bây giờ đang mùa dịch đi đâu? Đi đâu? Thì thôi tiền ai trả về người đó đi, hoặc công bố cái là số tiền là chuyển về tài khoản đó đi. Còn nếu mà sau này có đi thì từ tài khoản nó chuyển ngược trở lại. Có nhiều cách lắm. Bây giờ vấn đề chứng minh là như thế nào thôi. Rồi sao tôi bực tôi đó, thật với quý vị á, tôi cũng nóng ghê. Không phải chuyện của tôi, chuyện của tôi là cũng xong rồi. Thật sự đó quý vị. Cho nên là một khi mà mình đã mất đi niềm tin rồi, mình tạm ứng niềm tin cho ai đó rồi, mình để người ta đem cái niềm tin đó để đi mua bán, để coi như là đánh tráo khái niệm á. Mình cảm thấy mình bị coi thường lắm. Mình bị coi thường, rất là thường người ta mới đối xử với mình như vậy. Và quý vị thấy không, bây giờ rất nhiều người phẫn nộ bất ngờ. Và có một số á, thì binh vực thần tượng, binh vực cố tình cổ súy. Và hai bên đấu nhau, một bên thì binh, một bên thì chống đó. Cho nên là tôi cũng không biết làm sao. Em cũng chia sẻ với lại các anh chị làm YouTube á, thì muốn cắt cái khúc nào mà đưa em lên á, thì đưa khúc nào cho nó đẹp một chút. Có những khúc nó phản cảm quá, em đẹp vậy mà cắt lên những cái khúc mà trời ơi quý vị thấy không. Ở trên mạng á, nó đưa những cái tấm hình rồi em không nhận ra em luôn. Nó làm sao mà nó dìm hàng em vừa xấu vừa già. Trời đất ơi, em không nhận ra em, phải là gọi là má em thì đúng hơn. Nhẫn tâm nó nổi mà phải dìm cả nhan sắc em mới chịu. Rồi trong đó em xinh đẹp mỹ miều vậy đó quý vị, thấy em đẹp không quý vị? Đó, vậy mà nó đưa những cái hình mà em tưởng bà ngoại em nữa chứ. Trời đất ơi, nhẫn tâm thật luôn đó quý vị. Phải nói là bó tay luôn. Đó quý vị thấy không? Rồi Viu Anh á, đó, Viu Anh nói nè. Bắt đầu nhắc đến Viu Anh này. Hôm trước là dân cần tiền ngay. Hôm trước Viu Anh nói đó. Sao bây giờ không vào khuyên anh Linh vài câu. 7 tháng rồi. Đó quý vị, đây Viu Anh. Và sẵn đây á, thì tôi cũng xin nói với Viu Anh luôn. Em ơi, chị đã nói rồi, dĩ dãn dơ dái dễ gì giấu giếm. Chị đâu có nói cái ông chồng sau này của em đâu. Chị nói cái thằng nào. Câu này rất hay nhá. Dĩ dãn cái gì nhỉ? Đó quý vị, đây Viu Anh. Và sẵn đây á, thì tôi cũng xin nói với anh luôn. Em ơi, chị đã nói rồi, dĩ dãn dơ dái dễ gì giấu giếm. Chị đâu có nói cái ông chồng sau này của em đâu. Chị nói cái thằng nào. Câu này rất hay nha các bạn. Dĩ dãn dơ dái dĩ thể giấu giếm. Nghe rất vần nha, nghe như kiểu rap ấy. Dĩ dãn dơ dái dễ gì giấu giếm. Nghe rất buồn cười ấy. Chúng ta xem tiếp nha. Nó cho em mấy triệu đô em mới lên đời. Chị đã nói rồi, dĩ dãn dơ dái dễ gì giấu giếm. Chị đâu có nói cái ông chồng sau này của em đâu. Chị nói cái thằng nào mà nó núp lùm kìa. Cái thằng nào mà nó cho em mấy triệu đô em mới lên đời, em mới gặp thằng chồng sau này.
chứ không phải là chị nói thằng chồng sau này. Chị không có nói em giật chồng thì giật được đâu. Cái thằng kia nó vẫn vợ con, nó vẫn đùng đùng, nó vẫn là số 1 của Việt Nam này, vẫn có cái bằng ghê gớm mà làm sao mà giật được của người ta. Nhưng mà chị đang nói là chị nói cái đó, còn em nói là em đâu có giật chồng, là em đang đánh tráo, hay là hai thằng đàn ông khác nhau. Chị đã nói với em rồi, dĩ dãn dơ dái, dễ gì giấu giếm, phải không? Mà em đi biện, em đi chứng minh trên công chúng là em đang đẻ thuê cho chồng em thì đúng rồi, cái này là thằng chồng chính thức. Còn chị đang nói là cái mà em đi đẻ mướn với lại em đi làm gái bao, nó khác cưng ơi. Đó, cái này nó khác nhau. Cho nên em cố tình em lên em nói là em đang đẻ mướn cho chồng em đứa con thứ 3, rồi đứa đó con đầu của ai vậy em? Đứa đó con đầu của ai? Trời, em đừng có chọc chị không có muốn nhiều chuyện. Nhưng mà tại chuyện nhiều quá chị phải nói, chứ không nói người ta tưởng là em thơm lắm. Nghe Viu Anh nha, chị không có chọc ghẹo em đó. Nhưng mà em đừng tưởng là em, chị không biết. Chị nói thật sự ra đó, chị không có biết thằng chồng sau của em là thằng nào, em đẻ cho bao nhiêu đứa thì chị không biết. Nhưng mà chị đang nói cái dĩ dãn dơ dái của em á, là cái thằng đầu tiên mà đưa em để em có vài triệu đô em đi qua Mỹ em đẻ đó, là chị đang nói cái thằng đó, chứ chị không nói thằng bây giờ. Mà thậm chí là cái thằng đó cũng ít có ai biết lắm, vì là có một cái hợp đồng rất là ghê nha Viu Anh. Cho nên là em nói rằng là em đang để mướn cho chồng đứa con thứ 3 cho chồng em. Trời ơi, sao em đi lừa cả thiên hạ vậy cưng? Hai cái khác nhau nha. Bao nhiêu ông thì chị chưa biết đó, nhưng mà rõ ràng là cái chồng đầu tiên của em là em chỉ là đẻ thuê, đánh thuê thôi. Chẳng qua là em làm gái bao em sang hơn, ông cho em mấy triệu đô, là từ đó em lên đời luôn. Chị đang nói cái đứa con thứ nhất là của thằng nào, chứ mà đứa thứ hai và đứa em đang sắp sửa đẻ gì đó chị không biết, là của con chồng sau của em là rõ rồi đó. Dám chơi dám chịu vậy thôi, nhưng mà đừng có đánh cháo khái niệm và đưa người ta đi qua một hướng xa. Có đâu cưng ơi. Như chị là chị có 80 chồng chị vẫn hãnh diện, có gì đâu. Ngon mới có người lấy mình, phải không? Nhưng mà mình phải biết mình xuất phát từ đâu, thấy không? Chị mắc cười ghê á quý vị ơi. Có cái này ghê lắm nè quý vị. Có đứa nó nhận là nó là vợ bé của anh Huỳnh Uy Dũng nữa đó. Rồi em nghe muốn té xỉu luôn. Nó nói nó là vợ bé, nó ở trong nách ảnh mỗi ngày mỗi đêm đó quý vị. Cho nên nó biết hết. Anh Dũng dừng hay anh Dũng tới, anh Dũng biết hết. Rồi em không thể nào em tưởng tượng nó tự xưng nó là vợ bé của ông Dũng luôn mới ghê chứ. Vậy không biết em là ai nữa. Trời ơi ghê không quý vị. Tao là vợ bé của ông Dũng nè. Rồi bây giờ quý vị thấy không, bây giờ nó xoắn não hết trơn, điện giật tụi nó hết rồi. Đó, bây giờ em chia sẻ với vấn đề Viu Anh là nó là như vậy. Thì quý vị cũng thấy rồi đó. Đó, sẵn đây chị nói luôn đó, em nghe cho rõ. Còn nếu mà em còn thắc mắc gì nữa đó thì buộc chị phải lôi tên người đó ra luôn nha em. Đó, lúc đó là coi như là em đừng có trách chị là không chừa đường cho em sống nha Viu Anh nha. Chị nói rõ nha, chị muốn biết là cái đứa con đầu tiên của ai, em đẻ được bao nhiêu, rồi tại sao em đi qua Mỹ và em làm bé cho người ta, em đẻ thuê như thế nào nha Viu Anh. Chứ em đừng nói là em đang đẻ thuê cho người chồng thứ 3. Cái đứa con này thứ 3 là xưa rồi, em đừng có lừa người ta. Đừng có lừa người ta nha. Chị nói chị chịu trách nhiệm, chị mới nói bậy nha Viu Anh. Em có một thời là nổi tiếng về cái câu chuyện này, chứ không phải là không đâu, không? Cho nên người biết người không thì giờ cho cả xã hội biết, cho toàn thế giới biết em đi. Thì em quá là xinh đẹp. Nói hay. Cái này hả? Cái này có mình đâu có dám, mình chưa, mình thôi cái này mình bỏ qua đi ha. Bỏ qua đi ha. Nào quý vị thấy không? Ngay từ đầu cái Ủy Nhiệm Chi này là đã dối trá rồi. Quý vị thấy không? Ngay từ đầu là em đã nói rồi, nghe là em đã hiểu rồi. Thấy quý vị thấy không? Kinh khủng không quý vị? Cùng với nhau bưng bít rồi chửi người ta thế này kia. Bây giờ quý vị thấy không? Nói ra một cái đám mà gọi là showbiz á, nó bẩn thỉu, nó bị ổi tới mức nào không quý vị? Quý vị nghĩ đi, thấy không? Nó diễn trên sân khấu như thế nào, và những cái mà nó lén sau lưng là những cái thật nhất. Ông nó chửi mình là chó đẻ, là khốn nạn, đó là những cái thật nhất. Rồi lại lên sân khấu khóc lóc diễn tả cảm ơn khán giả đã thế này thế kia. Trời ơi, thần điêu đại biệp, đừng có diễn nữa. Càng diễn càng nhục, càng diễn càng thối nát ha nha quý vị. Với lại có một cái bài mà Tuấn Anh á là phát biểu trên công chúng á, cái gì nghệ sĩ im lặng không phải vì họ sợ mà họ muốn làm công dân tốt. Tuấn Anh như là chồng của Hồng Vân như vậy. Chấp
hành luật pháp. Vậy thì cho tôi hỏi là nghệ sĩ Tuấn Anh đó nói là nghệ sĩ phải chấp hành. Vậy thì tụi bay kéo qua nhà của ông Duy Nguyễn á, tụi bay làm cái trò gì vậy? Tụi bay có thượng tôn pháp luật không, hay là tụi bay chơi luật rừng? Tụi bay trả lời lại một lần nữa đi. Tụi bay chơi luật rừng rõ ràng mà tụi bay nói thượng tôn pháp luật. Tụi bay nói gì vậy? Nói ngang nói ngược vậy. Tụi bay là nghệ sĩ đó, già đầu hết rồi, không phải tụi bay trẻ, thấy không? Mà nói một đường là một nẻo, đúng không? Giang hồ sĩ đúng không? Thượng tôn pháp luật cái gì đó. Bây giờ nè, thêm cái này nè, trời đất ơi. Bây giờ cái vấn đề là Chí Tài thì bây giờ theo nguyện vọng của cố nghệ sĩ Chí Tài á, là chết rồi để lại tiền. Vậy sao cái vụ này tụi bay không kéo tới nhà mày, tụi bay xử Hoài Linh đi, nó giữ tiền mà nó không làm gì đó. Sao tụi bay không làm giống như làm Duy Nguyễn đi, đúng không? Ước nguyện của Chí Tài là được mang cái tiền đó, rồi vợ của Chí Tài cũng muốn làm cái thiện đó, trao cho Hoài Linh 83.000 đô, phải không tụi con? Sao không ai kéo tới nhà của Hoài Linh đi? Thượng tôn pháp luật. Trời ơi, tụi bay chơi luật rừng không? Từ đó tới giờ tụi bay chơi luật rừng không? Tụi bay cứ đi nói một đường, tụi bay làm một nẻo. Bây giờ trong mắt công chúng á, nó thật cho quý vị thấy không? Chúng ta một lần nữa là tuột hết cảm xúc đối với nghệ sĩ rồi. Đa số là những cái nghệ sĩ mà một chùm một nhóm thôi, chứ còn tất cả những anh chị lớn á, là người ta rất đàng hoàng. Chẳng hạn như nghệ sĩ Mỹ Chi, rồi Mỹ Châu, rồi cô Kim Cương, rồi Ngọc Giàu, Lệ Thủy. Trời ơi, những anh chị lớn cực kỳ là đàng hoàng, cực kỳ là khán giả rất là yêu thương. Còn cái đám quỷ ma sau này nó trồi lên á, nó phá nát hết danh tiếng, nó phá nát hết những cái gì mà công chúng dành cho hai chữ nghệ sĩ. Bây giờ giang hồ sĩ rồi, và đi từ cái này qua cái kia, từ cái ngơ ngác này qua tới cái ngạc nhiên kia. Trời ơi, bây giờ đi qua tới cái chuyện mà nghĩa là lấy cái niềm tin, cái thương hiệu của mình để huy động tiền cứu trợ rồi ẩm luôn. Nó nói cái sách bên có chân, có nói sai đâu. Trời ơi, 10 mấy tỷ đâu phải là ít đâu quý vị. Nhưng mà đôi khi á, mình cứ nghĩ rằng nhìn vô cái hào quang đó, mình nghĩ là không có đáng gì. Mình tin, mình tạm ứng niềm tin để rồi hôm nay á, trời ơi, nó vỡ ra cái nó nhục nhã, mà nó đau đớn cho những người gọi là tạm ứng niềm tin, và nó nhục nhã cho cái thằng mà đứng ra đi quyên tiền cứu trợ của đồng bào dân tộc. Trời đất ơi, thật sự ra người Việt Nam chúng ta là quá hiền đó, rất là hiền, xử sự như vậy là rất là có văn hóa với nghệ sĩ rồi đó. Chứ thử coi nếu mà đụng cái tụi nó coi, nó kéo bầy kéo lũ, nó lột cái nóc nhà ra luôn. Chứ đừng có nói mà giờ nó cầm 10 mấy tỷ rồi, nó lên nó nói có mấy câu, chúng ta vẫn im lặng và chờ đợi, đúng không quý vị? Đó, thử Duy Nguyễn nó nói có một câu thôi, lập tức có một đám giang hồ sĩ tới nhà sĩ liền, xử luôn. Thấy chán không quý vị? Đó, bây giờ là cái gì? Tất cả là gì? Là thượng tôn pháp luật, đúng không? Cho nên chúng ta phải chờ đợi, một là tiếp tục trao niềm tin để cho nó tiếp tục. Hai là chúng ta phải làm cho rõ ra, để sau này những cái câu chuyện nhạy cảm thì nó phải rõ ràng. Nhất là những cái đồng tiền mà đi cứu trợ. Tôi nói thật với quý vị, tôi rất là cay đắng khi tôi là nạn nhân của cái câu chuyện mà bị thằng Võ Nằm Yên nó đi lừa. Quý vị biết nó đi lừa. Nó đi lừa đến mà tôi phát hiện ra trong một cái buổi đó. Bắt đầu tôi mới thật với quý vị là tôi thấy rõ ràng là nó không phải là con người. Ta ăn luôn cả những cái đồng tiền gọi là đi cứu người nghèo, người khổ. Quý vị thấy ghê gớm không? Cho nên chúng ta là gì? Chúng ta niềm tin. Mà tin vô ai? Tin những người nổi tiếng. Thì một lần nữa quý vị thấy ghê tởm không quý vị? Quá ghê tởm luôn, quá là sụp đổ, quá là ê chề khi mà một cái niềm tin bị hủy diệt từ từ. Và sắp tới đây sẽ còn nhiều cái để chúng ta giật mình thức tỉnh nữa. Cho nên đừng có khi nào mà nghĩ rằng là tại sao tự nhiên bỗng nhiên có một bà điên như tôi xuất hiện, để rồi hết người này chửi, hết người kia chửi, hết người nọ chửi. Nếu mà tôi có điên đi chăng nữa thì tôi vẫn vui, để tôi làm sao để cho cái xã hội này nó sạch đẹp, nó văn hóa trở lại, và cái sự tử tế phải trật tự trở lại. Chứ đâu có thể nào mà chúng ta cái gì thương hiệu mà để rồi hôm nay chúng ta nhận ra những cái quả rất là đắng như thế này nè quý vị. Đây, sẵn đây thì tôi chỉ làm một bài toán cho quý vị nghe này nha.
Bây giờ tôi một cái thí dụ, có nghĩa là 14 tỷ vào tháng 11 năm 2020 thì cái giá sắt lúc đó đó là nó chỉ có 15.500 đồng ký thôi. Thì tương đương là 903.225 ngàn một ký một tấn. Đó quý vị. Mà bây giờ cái ngày 25 tháng 5 năm 2021 mà trả tiền quy ra sắt á, thì nó là 24 tỷ 658.048 ngàn đồng. Cái giá thị trường hiện nay nha quý vị. Thì cái số tiền này nó chênh lệch đâu là 10 tỷ 658 triệu đồng. Không phải con số nhỏ nha quý vị. Nếu mà làm một cái giá trị thương mại á, thì đây là một trong những cái mà chúng ta phải làm cho rõ ra. Vì sao tiền nó đẻ ra tiền, chứ không phải là tiền nó nằm trong ngân hàng, và không phải tiền để trao một cái niềm tin để là cái tiền nó chốt thành tiền tiết kiệm. Và tiết kiệm hay không có tiết kiệm thì cho người trong tù có biết người trong kẹt có tiết kiệm hay không. Cho nên ngày hôm nay tôi nói đi nói lại để cho quý vị á hiểu được có những cái thủ thuật trong ngân hàng mà tôi có thể biến ra đó. Bản thân tôi có thể gửi tiết kiệm và chốt con số đó và có luôn cái xác nhận số dư, nhưng thực chất tôi rút 95% đi là bình thường. Cho nên đây là gì? Đây là một trong những cái bài học mà chúng ta muốn tin ai phải có niềm tin tuyệt đối. Còn nếu không, chúng ta cứ đi tới thẳng những cái người khổ, mình có bao nhiêu mình cho bấy nhiêu, mình lập một cái đoàn mình đi, chứ không thể trao một cái niềm tin như thế này. Và tôi cũng là nạn nhân của cái chuyện mà trao niềm tin rồi bị đánh tráo khái niệm. Rồi đến bây giờ á thì cơ quan đã vào cuộc, đang làm rất là rõ. Cho nên tôi nói với quý vị rằng là cuộc chơi mới bắt đầu, là bây giờ các cơ quan đã hoạt động trở lại. Và sắp tới đây á là luật sư của tôi sẽ đi làm việc liên tục, vì tôi thưa rất là nhiều. Nhưng hôm nay tôi mừng, tôi thông báo với quý vị cuộc chơi bắt đầu, cuộc chơi pháp lý bắt đầu, là vì đã qua bầu cử. Đó, tôi nói với quý vị là tôi nói có sách mách có chứng, chứ không phải là quý vị cũng hiểu rằng là sắp bầu cử quốc hội á, thì các cơ quan ban ngành đó là không có làm việc nhiều. Đa số là phải đợi cho tất cả mọi thứ qua ổn hết rồi thì bắt đầu cuộc chơi mới bắt đầu, là tôi bắt đầu là được thư mời rồi. Và tôi hứa với quý vị rằng tôi sẽ cố gắng làm hết những gì trong khả năng của tôi để mà tôi lôi cho bằng ra những con người không có trái tim, nhẫn tâm chà đạp lên cái sự khổ đau của người khác, và không biết vô tình hay cố ý mà dùi dập tôi, chửi rủa tôi, đi biêu ríu tôi là một cái thứ cặn bã của xã hội. Nhưng chính những con người đó mới là cặn bã của xã hội. Quý vị thấy không? Cấu kết với reo từ nhà báo ha, từ những người nổi tiếng, từ những người có tiếng nói, và những con người sẵn sàng bất chấp. Vì sao? Vì cuồng tín, vì fan, bất chấp tất cả. Và cuối cùng sẽ dướng vào cái gì? Thì sắp tới đây quý vị sẽ thấy, tôi đã nói rồi, tôi làm tất cả những gì có thể. Và quý vị đang biết hiện nay là 150.000 người đang xem đó quý vị. Quý vị ơi, em đẹp không quý vị? Tại vì mỗi lần em nói như vậy á là mấy cái đứa mà nó ghen tị với em nó điên lắm. Nó tăng xong nó lên, rồi máu nó lên não và nó chửi rủa em. Trời đất ơi, em biết mà, cho nên em cố tình em hỏi vậy đó mà. Nhưng mà em cũng đẹp phải không quý vị? Thật là thú vị. Sao con? Vì nghe câu này rất hay á. Đấu nhau, một bên thì binh, một bên thì chấp. Cái này nó khác nhau. Cho nên em cố tình em lên em nói là em vừa già. Trời đất ơi, em không nhận ra em. Thế nào rồi em đẹp vậy mà bắt đầu mình thể hiện là mình sẽ đi. Và bây giờ đang mùa dịch đi đâu. Em cũng chia sẻ với lại các anh chị làm YouTube á, thì muốn cắt từ gì đó quý vị thấy em đẹp không quý vị? Cái này nó khác nhau. Cho nên em cố tình em lên em nói là em đang để mướn cho chồng em đứa con thứ ba, rồi đứa đó con đầu đó. Đó, vì anh nói nè,